Thank you.
Thank you.
dám kể thốn sợ gì hết. Ừ. Đúng rồi, cách hôn rồi. Nhỏ nhỏ quê em, cái thốn thì thôi. Vậy là chị cách hôn năm 20 không? 23 rồi nhất. Ừ. Rồi là cưỡi, cưỡi nhau chị năm đó hả? Hả? Cưỡi thì cưỡi chị năm đó hả? Ừ, chị cưới mình chị năm rồi đó. Năm sau là mình kỷ niệm mình năm mình cưới rồi đó.
Mm-hmm.